Nước đun sôi để nguội, chúng ta vẫn tin tưởng là an toàn nhất và lành mạnh nhất để uống hàng ngày. Nhưng tôi phải hỏi thật quý cô chú một câu. Quý vị có bao giờ nghĩ rằng chính thói quen tưởng chừng như vệ sinh, an toàn nhất này lại đang là nguy cơ âm thầm ảnh hưởng đến thận và hệ tiêu hóa của mình không? Tôi xin khẳng định một sự thật đủ sức gây sốc. Vấn đề không nằm ở nước, mà nằm ở cách chúng ta đang dùng nước để uống sai cách. Quý cô chú có biết, gần 90% gia đình Việt Nam đang mắc phải những sai lầm tai hại khi uống nước sôi để nguội. Thật sự là, nước đun sôi để nguội quá 24 giờ sẽ dễ bị vi khuẩn từ không khí rơi vào và sinh sôi trở lại. Quý cô chú có đang vô tình uống nước thiêu mỗi ngày không? Và kinh khủng hơn, hành động tưởng chừng như thông minh là đun đi đun lại nước còn nóng trong bình thủy lại đang biến ly nước của quý vị thành một liều thuốc độc chậm, có nguy cơ tích lũy chất gây ung thư nếu tích lũy lâu dài không? Tôi hiểu cảm giác của quý vị. Cả đời chúng ta tin rằng nước sôi là an toàn nhất. Nhưng bệnh tật không bao giờ ập tới trong một đêm. Nó tích lũy dần. Và đó chính là lý do vì sao người Việt mình hay khỏe mạnh nửa đời, bệnh tật nửa đời còn lại. Hôm nay, tôi sẽ vạch trần 5 sai lầm tai hại mà gần như mọi người đều mắc phải và chỉ cho quý cô chú 3 quy tắc vàng để uống nước đúng khoa học nhất. Đó là lý do quý cô chú nên ở lại xem hết video này. Quý vị sẽ biết chính xác tại sao việc đun sôi ở 100 độ C lại không hề làm sạch nước và những kim loại nặng, arsen, chất độc cấp 1 có thể gây ung thư từ nước giếng vẫn còn nguyên trong nước sôi để nguội. Quý cô chú có biết lựa chọn và bảo quản bình nước đúng chuẩn, thủy tinh, inox, để không giải phóng các chất độc như BPA hay phtalates vào nước giúp bảo vệ gan, thận và hệ nội tiết của mình không? Bệnh tật không bao giờ ập tới trong một đêm. Nó tích lũy dần, và nguồn nước hàng ngày chính là nơi tích lũy nguy hiểm nhất. Quý cô chú đang uống gì mỗi ngày? Tôi muốn phân loại thật rõ 4 nguồn nước phổ biến mà chúng ta hay dùng để uống, để quý vị thấy mình đang thuộc nhóm nào và nhóm đó an toàn hay nguy hiểm ra sao. 1. Nước mưa. Hương vị ngọt ngào xưa cũ đã biến mất. Ngày xưa, nước mưa sạch và có vị ngọt tự nhiên, nhưng ngày nay thì khác. Không khí ô nhiễm đã khiến nước mưa có thể nhiễm axit và hóa chất độc hại. Chưa kể, nếu quý vị hứng nước từ mái nhà hoặc bể chứa không được vệ sinh kỹ, nước mưa sẽ bị nhiễm khuẩn nặng. Vì những lý do này, quý cô chú không nên uống nước mưa trực tiếp, kể cả đã nấu chín. 2. Nước giếng, giếng trời hoặc giếng khoan. Nguồn nước rủi ro cao. Hàng triệu gia đình Việt Nam, đặc biệt là ở nông thôn, vẫn đang dùng nước giếng. Tôi phải cảnh báo quý cô chú, đây là nguồn nước rủi ro rất cao. Nước giếng thường chứa nhiều kim loại nặng như sắt, mangan và đặc biệt là arsen. Arsen là một chất độc cấp 1, có thể gây ung thư nếu tích lũy lâu dài. Sự thật về đun sôi. Nếu quý vị dùng nước giếng để uống, kể cả đun sôi, cũng không loại bỏ được tạp chất hóa học và kim loại nặng. Việc đun sôi chỉ giết được vi khuẩn sống, nhưng arsen và kim loại nặng vẫn còn nguyên trong nước. Nước giếng rõ ràng là nguy hiểm, nhưng quý cô chú có biết, ngay cả nguồn nước mà chúng ta tin tưởng nhất, nước máy, cũng đang bị hiểu lầm về độ an toàn không? Nước máy, tưởng chừng an toàn, nhưng chỉ đạt chuẩn sinh hoạt. Nước máy là nguồn nước phổ biến và an toàn nhất hiện nay. Nước đã được nhà máy xử lý từ sông, hồ, suối và nước ngầm. Tuy nhiên, để tránh nguy cơ tái nhiễm vi khuẩn khi đến vòi nước nhà mình, nước máy vẫn trước lo bền để khử trùng. Điều quan trọng nhất mà quý cô chú cần nhớ là ở Việt Nam, nước máy chỉ đạt chuẩn sinh hoạt, không phải chuẩn uống trực tiếp. Bộ Y tế cũng khuyến cáo chúng ta nên đun sôi hoặc lọc thêm trước khi uống. Cách tốt nhất là chúng ta nên làm thêm bước xử lý nước trước khi nạp vào cơ thể. Nước đóng bình, sự đánh cược về chất lượng. Chắc chắn có quý vị sẽ thắc mắc, tôi không uống nước máy, tôi uống nước đóng bình có an toàn không? Xin thưa quý vị, an toàn hay không, tùy vào cơ sở sản xuất. Nếu là công ty uy tín thì quý vị có thể yên tâm. Nhưng với những cơ sở sản xuất không uy tín thì họ có thể chỉ lấy nước máy lọc sơ rồi đóng vào các bình cũ tái sử dụng không vệ sinh. Điều này dẫn đến rủi ro nấm mốc và vi khuẩn rất cao. An toàn không nằm ở việc đóng bình mà nằm ở quy trình sản xuất và bảo quản của họ. Sau khi đã phân biệt được các nguồn nước, chúng ta thấy rằng nước máy là nguồn phổ biến nhất và cần được xử lý thêm. Tổ chức Y tế Thế giới WHO
Công nhận đun sôi là phương pháp đơn giản nhất để khử trùng. Tuy nhiên, các chuyên gia lại nói chính nước đun sôi để nguội lại đang âm thầm trở thành mối nguy hại cho sức khỏe. Vấn đề thực sự nằm ở đâu? Nó nằm ở những 5 sai lầm tai hại mà chúng ta dùng nước đun sôi để nguội uống mỗi ngày. Chúng ta hãy đi ngay vào sai lầm đầu tiên, điều mà gần như ai cũng hiểu lầm. Đó là đun sôi không hề làm sạch nước. Sai lầm số 1 và cũng là lớn nhất của chúng ta là cứ nghĩ nước đun sôi nghĩa là nước sạch. Sự thật hoàn toàn không phải như vậy. Khi đun nước đến 100 độ C, đúng là chúng ta đã giết được vi khuẩn gây bệnh, các loại trứng giun sáng, ký sinh trùng và nấm men, tức là diệt được sinh vật sống trong nước. Nhưng quý cô chú ơi, những thứ không sống thì sao? Đun sôi không loại bỏ được các tạp chất hóa học như nitrat, kim loại nặng, arsen hay thuốc trừ sâu nếu nước nguồn bị ô nhiễm. Nếu quý vị dùng nước giếng, nước mưa, các kim loại nặng như arsen, chất độc cấp 1 có thể gây ung thư, vẫn còn nguyên trong nước sau khi đun sôi. Đối với nước máy, mặc dù đã qua xử lý ban đầu, nhưng công nghệ lọc nhà máy chưa triệt để và đường ống cũ có thể làm nhiễm thêm kim loại như sắt, chì. Hậu quả của việc uống nước không sạch hoặc bị tái nhiễm khuẩn là gì? Nó có thể dẫn đến nhiễm trùng đường tiết niệu hoặc thậm chí tăng nguy cơ ung thư nếu nước nguồn có tạp chất hóa học. Tưởng chừng vô hại, nhưng đây là thói quen tàn phá hệ tiêu hóa. Sai lầm tiếp theo là thứ mà hầu như gia đình nào cũng mắc phải, một thói quen tưởng chừng vô hại nhưng lại đang tàn phá hệ tiêu hóa của người lớn tuổi. 2. Nước đun sôi để nguội quá 24 giờ, uống nước thiêu mỗi ngày. Đây chính là sai lầm phổ biến nhất. Chúng ta thường có thói quen đun một ấm nước thật to, sau đó đổ vào bình thủy hoặc bình lớn và uống rải rác trong 2-3 ngày, thậm chí cả tuần. Quý vị nghĩ rằng nước đã sôi thì an toàn mãi mãi, nhưng đây chính là hiểu lầm tai hại nhất. Theo các chuyên gia y tế, nước đun sôi để nguội nếu để lâu quá 24 giờ, đặc biệt là trong bình không được vệ sinh kỹ, sẽ rất dễ bị vi khuẩn trong không khí rơi vào và sinh sôi trở lại. Sau một thời gian, mật độ vi khuẩn có thể tăng lên đáng kể, khiến nước không còn an toàn, đặc biệt là đối với người lớn tuổi có hệ tiêu hóa yếu. Hệ quả là gì? Nó có thể gây ra các bệnh đường ruột mãn tính, làm cơ thể mệt mỏi, hấp thu dinh dưỡng kém, sức khỏe cứ thế yếu dần đi mà không hiểu tại sao. Chưa kể, nước để càng lâu, lượng oxy trong nước càng mất đi, uống vào chỉ dại khát chứ không mang lại sự sảng khoái cho tế bào. Uống nước đun sôi để nguội tốt, nhưng chỉ tốt nếu dùng đúng thời gian. 3. Đun đi đun lại nước nhiều lần, liều thuốc độc chậm. Thói quen này chính là nguồn gốc của lời đồn nước đun sôi gây ung thư, và thưa quý vị, nó không hoàn toàn là tin đồn. Rất nhiều gia đình, nhất là ở quê, hay dùng bình siêu tốc, đun nước sôi rồi chế vào bình thủy. Khi nước nguội, thay vì đun ấm mới, quý vị lại lấy nước còn nóng trong bình thủy, đổ ngược vào bình siêu tốc, đun cho nhanh sôi để đỡ tốn thời gian. Đây chính là thói quen tai hại nhất. Khoa học đã chứng minh rất rõ, trong bất kỳ nguồn nước nào, kể cả nước đã được lọc, cũng đều chứa một lượng nitrat. Khi nước chứa nhiều nitrat, đặc biệt là nước giếng ô nhiễm, bị đun đi đun lại nhiều lần, nitrat có thể chuyển hóa thành nitrit. Nitrit khi vào dạ dày kết hợp với axit amin có thể tạo ra nitrosamin, một chất được WHO xếp vào nhóm có nguy cơ gây ung thư nếu tích lũy lâu dài. Hành động thông minh nhưng hậu quả tàn phá. Quý vị thấy không? Chỉ một hành động đun lại nước tưởng chừng như thông minh lại đang biến ly nước của quý vị thành một liều thuốc độc chậm. 4. Châm thêm nước mới vào bình còn nước cũ, tạo môi trường nuôi vi khuẩn. Đây có lẽ là thói quen tai hại và phổ biến nhất của chúng ta. Tôi muốn hỏi quý vị, có phải bình nước chúng ta để nguội uống gần hết, quý vị nấu nước sôi xong chế vào luôn mà không hề bỏ nước cũ đi? Nếu quý vị đang làm điều này, quý vị đang tự tay tạo ra một công thức tàn phá sức khỏe. Hãy hình dung, nước cũ còn lại trong bình đã bị tái nhiễm vi khuẩn sau nhiều giờ. Nó là nước thiêu. Nhiệt độ của nước mới không đủ cao để tiệt trùng phần nước cũ, khiến cả bình trở thành môi trường thuận lợi cho vi sinh vật phát triển. Thói quen châm thêm nước mới vào nước còn ấm, còn nóng mà không đổ đi là một rủi ro lớn, vì chúng ta rất hiếm khi nhớ được bình nước này đã để bao lâu hoặc nước còn nóng cỡ nào.
Mỗi lần mở nắp bình, vi khuẩn từ không khí cũng đã có thể rơi vào. 5. Chứa nước sôi để nguội trong bình nhựa, PET hoặc ca nhựa kém chất lượng, gánh nặng cho gan thận. Quý vị đun nước cẩn thận nhưng lại chứa nó trong một cái bình không an toàn. Có 2 trường hợp phổ biến. Một là tận dụng lại chai nhựa PET, ký hiệu số 1. Loại chai này chỉ nên dùng một lần. Khi tái sử dụng nhiều lần hoặc đựng nước trên 40 độ C, cấu trúc nhựa có thể bị hỏng và giải phóng các chất độc như BPA và phthalate. Đây là gánh nặng lớn cho gan, thận và hệ nội tiết của quý vị. Bình nhôm dùng lâu năm thường bị ăn mòn, xuất hiện cặn trắng là dấu hiệu kim loại đang hòa tan vào nước. Bình nhựa kém chất lượng không rõ nguồn gốc cũng tiềm ẩn nhiều rủi ro. Quý vị đang tiết kiệm vài chục ngàn tiền mua bình, nhưng lại đánh đổi sức khỏe của chính mình. Nghe tới đây, chắc chắn quý cô chú sẽ thắc mắc là tôi uống kiểu này mấy chục năm rồi có sao đâu. Xin thưa, bệnh tật không bao giờ gõ cửa ầm ầm. Nó tích lũy và đến khi phát hiện ra thì thường đã muộn. Nhưng quý vị đang nghe video này, quý vị là những người chủ động, muốn hiểu đúng để sống khỏe hơn. Bây giờ, chúng ta hãy đi vào nội dung quan trọng nhất. 3 quy tắc vàng sẽ chỉ cho quý vị cách dùng nước đun sôi để nguội đúng cách và hiệu quả nhất cho cơ thể chúng ta. Quy tắc vàng số 1. Dùng máy lọc nước và thay lõi định kỳ. Thưa quý cô chú, nếu có điều kiện, giải pháp tốt nhất chính là trang bị một máy lọc nước đạt chuẩn. Tại sao đây là giải pháp tối ưu? Máy lọc nước sẽ giải quyết triệt để các vấn đề như cặn khoáng, vi khuẩn và đặc biệt là kim loại nặng như arsen và chì mà đun sôi không thể loại bỏ được. Sau khi lọc bằng công nghệ RO hoặc nano, chúng ta có thể uống trực tiếp hoặc đun sôi đều được. Tuy nhiên, có một điều kiện sống còn mà chúng ta không được phép bỏ qua, phải thay lõi lọc đúng hạn. Một lõi lọc quá hạn còn nguy hiểm hơn cả nước đun sôi sai cách. Nó chính là một ổ vi khuẩn và có thể khiến nước còn bẩn hơn cả trước khi lọc. Để không bao giờ quên ngày thay lõi, quý cô chú hãy lấy một mẩu giấy ghi ngày cần thay vào, sau đó dán ngay lên cánh cửa tủ lạnh hoặc trên máy lọc nước. Mỗi ngày quý vị lấy nước uống, quý vị sẽ nhìn thấy nó, và đến đúng ngày, nó sẽ nhắc quý vị phải thay. Đây mới là cách dùng máy lọc nước thông minh và an toàn tuyệt đối. Quy tắc vàng số 2. Chỉ uống trong 24 giờ. Nếu chúng ta chọn cách đun sôi để nguội uống cho yên tâm, thì quy tắc tối thượng, chìa khóa của mọi vấn đề, chính là chỉ uống trong 24 giờ. Tôi khẩn thiết mong quý cô chú hãy từ bỏ ngay thói quen đun nước uống 2-3 ngày. Theo các chuyên gia y tế, nước đun sôi để nguội nếu để lâu quá 24 giờ sẽ rất dễ bị vi khuẩn từ không khí rơi vào và sinh sôi trở lại. Đừng tiếc nước thừa. Cách tốt nhất, mỗi sáng, quý vị chỉ đun một lượng nước vừa đủ cho cả gia đình uống trong ngày hôm đó. Dù nước có còn thừa đến sáng hôm sau, cũng đổ đi để đun ấm mới. Đừng tiếc. Hãy nhớ rằng, mỗi lần đun là một lần tích tụ độc tố, và việc uống nước thiêu sẽ làm suy yếu hệ tiêu hóa của quý vị. Quy tắc vàng số 3. Dùng bình đúng chuẩn và bảo quản đúng cách. Quý vị đun nước cẩn thận, nhưng nếu cái bình chứa không an toàn thì mọi nỗ lực đều vô ích. Chúng ta có 3 điểm cần lưu ý ở quy tắc này. Thứ nhất là chọn vật liệu an toàn. Hãy từ bỏ những chiếc ấm nhôm, ấm sắt cũ hoặc các bình nhựa không rõ nguồn gốc. Hãy chuyển sang dùng ấm inox hoặc bình thủy tinh. Đây là 2 loại vật liệu an toàn nhất, không giải phóng kim loại nặng hay chất độc như BPA ngay cả khi nước còn nóng. Thứ hai, không rót nước quá nóng vào bình. Sau khi đun sôi, hãy để nước nguội tự nhiên trong khoảng 10 phút rồi mới rót vào bình giữ nhiệt hoặc bình thủy tinh có nắp đậy kín. Việc đậy kín sẽ giúp hạn chế tối đa vi khuẩn từ không khí rơi vào, tránh tình trạng tái nhiễm khuẩn. Thứ ba, rửa sạch ấm và bình đựng nước mỗi ngày. Cặn canxi, cặn muối khoáng bám trong ấm hoặc bình cũng là môi trường cho vi khuẩn phát triển. Hãy xem việc rửa bình mỗi ngày như một thói quen vệ sinh không thể thiếu. Chúng ta đã vạch trần 5 sai lầm tai hại. Và quan trọng nhất, quý vị đã nắm rõ 3 quy tắc vàng để uống nước đúng khoa học nhất. Chỉ cần thay đổi một vài thói quen nhỏ này, quý vị đã bảo vệ được thận, bảo vệ được gan và tránh xa những căn bệnh nguy hiểm. Video này có giá trị với quý vị. Tôi rất mong quý cô chú có thể thực hiện những điều sau. Nhấn nút thích video này. Để lại một lời bình luận bên dưới. Hãy cho tôi biết quý vị thường đun nước, để nước và dùng nước như thế nào ở nhà. Hoặc quý vị đã mắc phải sai lầm nào và sẽ thay đổi ra sao.
Mỗi bình luận của quý vị sẽ giúp chúng ta có một cái nhìn thực tế hơn và biết đâu lại giúp ai đó thay đổi theo hướng tốt hơn. Xin hãy chia sẻ video quan trọng này cho tất cả những người thân và bạn bè mà quý vị quan tâm. Bởi vì một hành động chia sẻ đơn giản của quý vị có thể giúp họ tránh xa nguy cơ nhiễm khuẩn, nhiễm độc và bảo vệ thận gan của họ. Nếu quý vị chưa thực hiện, xin hãy đăng ký kênh Radio Tuổi Vàng để cùng tôi khám phá thêm nhiều kiến thức khoa học khác, bảo vệ sức khỏe cho chính mình và gia đình. Chúc mỗi quý vị đều có một cơ thể khỏe mạnh và một cuộc sống an vui trường thọ.